nay xanh được ba dẫn đi bơi nè, lâu lắm rồi mới được đi bơi. Giờ là ảnh dạng rồi, không còn khóc nữa rồi, quen rồi. Ôi chị hả, chị tự bơi được luôn, giỏi quá. Xanh giờ xanh quen rồi, vậy sao không khóc nữa. Phải thích xanh đây, con đi bơi vui không hả? À, xanh đi bơi vui không? Chị xanh đi bơi vui không con? À, đi bơi với ba ha, đi bơi với ba vui xanh nha, đã xanh nha. Xanh có cái phao màu cam nổi quá ta ơi. À. Vui quá xanh nè. Ôi chị biết tự bơi luôn kìa. À, bên này là khu vực em bé, bên kia là hồ bơi người lớn. Ôi bơi giỏi quá ta ơi. Đạp, có lấy chân đạp nước không? Xanh có lấy chân đạp nước không? Hả? À, nè đây là chị này lớn hơn, chị biết tự bơi nè. Ôi xanh đạp, lấy chân đạp vòng vòng quá hả? Anh lấy chân đạp vòng vòng đạp xoay lòng vòng luôn. Xanh ơi, con có lấy chân không? Lấy cái chân đạp đi, đạp nước đi. Giỏi quá tơi. Vui quá xanh ha, đi bơi vui quá ha, đã không? Lâu quá mới vui mà lần này quen dạng rồi, không có khóc nữa. Hồi xưa lại còn nhát, giờ là dạng rồi nè, đỡ nè, không có khóc rồi. Xanh giờ biết lấy chân rồi, đạp nước nè. Đạp nước xây lòng vòng luôn. Vừa tới hồ bơi là ảnh lấy cái phao ảnh quăng xuống hồ liền. Hồi xưa tới vừa tới hồ bơi là khóc, chứ giờ là tới hồ bơi lấy cái phao quăng xuống hồ liền, dạng hơn trước rồi. Tôi xây lòng vòng rồi kìa, lấy chân đạp xây lòng vòng. Tắm khoảng nửa tiếng rồi lên, bà cho lên, rồi tắm rửa, ăn cơm nước. 15 phút. Đảo quá xanh nè. Trời ơi, lấy chân đạp vòng vòng vậy hả? Đảo quá xanh nè. Rồi. Mới chồng mới. Xong một chút rồi nè, cái này tắm cũng lâu rồi, giờ lên rồi nè. Lên sớm một chừng sợ lạnh. Rồi mình về xanh nè, dạ đi. Giờ về. Rồi tắm xong rồi, ba mấy xanh đi về thôi. Đi về sớm cho nó đừng có lạnh ha. Xanh ơi, đi tắm hồ bơi vui không? Vui, giỏi quá. Rồi mình đi về thôi. Rồi, bay khu vực hồ bơi đi về thôi.